Có một nghịch lý đang diễn ra ngay giữa Đông Nam Á. Việt Nam hiện đang gánh mức thuế nhập khẩu vào Mỹ cao nhất trong toàn khối ASEAN, thậm chí một số nhóm hàng chạm ngưỡng hơn 24%. Ở bề ngoài, điều này giống như một đòn đánh trực diện vào năng lực cạnh tranh của hàng Việt. Nhưng đằng sau con số ấy lại là một sự thật bất ngờ. Washington đã ký với Hà Nội một thỏa thuận thương mại song phương đặc quyền, một cơ chế chưa từng có với bất kỳ quốc gia ASEAN nào khác. Câu hỏi lớn đặt ra là, vì sao Mỹ vừa mạnh tay áp thuế, vừa trải thảm đỏ ưu đãi? Đây chỉ đơn thuần là mâu thuẫn hay là một nước cờ chiến lược đã được tính toán kỹ lưỡng? Và quan trọng hơn, Việt Nam đang giữ vị trí nào trong bàn cờ kinh tế, địa chính trị toàn cầu? Bối cảnh và dữ liệu thực tế. Theo thống kê mới nhất, hàng loạt mặt hàng xuất khẩu từ Việt Nam sang Mỹ đang phải gánh thuế cao hơn hẳn so với các nước láng giềng. Đồ gỗ, dệt may, da giày, vốn là những ngành mũi nhọn của Việt Nam, bị áp thuế cao nhất khu vực, lên đến hơn 20%. Trong khi đó, các quốc gia như Campuchia, Thái Lan, Malaysia lại nằm trong diện ưu đãi thuế thấp hoặc miễn trừ hoàn toàn. Điều đặc biệt là, dù không nằm trong chương trình ưu đãi phổ quát GSP, Việt Nam cũng không bị liệt vào danh sách các nước lẩn tránh thuế như Thái Lan hay Indonesia. Thay vì phản ứng gay gắt, Việt Nam ngay lập tức tham gia bản đàm phán song phương với Washington. Kết quả là một khung hợp tác thương mại riêng biệt được thiết lập, đặt Việt Nam ra ngoài các cơ chế chung của ASEAN, và đây chính là tiền lệ đầu tiên trong khu vực. Một tay siết, một tay mở, chiến lược của Mỹ. Đi sâu hơn, chính sách của Mỹ với Việt Nam được mô tả như một tay siết, một tay mở. Với các lĩnh vực Mỹ muốn bảo vệ sản xuất nội địa như dệt may, đồ gỗ, da giày, thuế cao được áp dụng để giảm áp lực cạnh tranh. Nhưng ở những ngành chiến lược, Mỹ lại mở toang cánh cửa, điện thoại, linh kiện bán dẫn, thiết bị y tế công nghệ cao, gần như được miễn thuế hoặc giữ ở mức rất thấp, từ 0 đến 3%. Điều này không phải ngẫu nhiên. Sau khi chiến tranh thương mại Mỹ-Trung bùng nổ, Washington cần một điểm trung chuyển sản xuất đáng tin cậy ngoài Trung Quốc. Việt Nam hội đủ 3 yếu tố Mỹ cần: năng lực sản xuất công nghệ cao, môi trường chính trị ổn định và vị trí địa lý thuận lợi ngay sát Trung Quốc. Theo Viện Peterson, nếu Việt Nam biến mất khỏi chuỗi cung ứng, Mỹ sẽ buộc phải mua hàng công nghệ từ Nhật hoặc Hàn Quốc với giá cao hơn 20 đến 30%, hoặc quay về sản xuất trong nước với chi phí gấp đôi. Vì sao Việt Nam được chọn? Báo cáo của Văn phòng Đại diện Thương mại Mỹ, USTR, chỉ ra Việt Nam là quốc gia châu Á duy nhất xuất khẩu điện tử sang Mỹ với giá trị trên 50 tỷ USD mà không bị áp thuế trừng phạt công nghệ. Lý do, Việt Nam không rơi vào vòng xoáy đối đầu Mỹ, Trung, cũng không quá lệ thuộc vào chuỗi cung ứng chung như Mexico. Các tập đoàn lớn như Apple, Intel, Dell, HP, Samsung đã chọn Việt Nam làm điểm đến thay thế một phần Trung Quốc. Chính quyền Mỹ nhận thấy, trong bức tranh China cộng 1, Việt Nam không chỉ là lựa chọn tạm thời mà còn là cầu nối dài hạn cho chuỗi cung ứng công nghệ Mỹ. So sánh với Campuchia và các nước ASEAN khác, trường hợp của Campuchia cho thấy thuế thấp không đồng nghĩa với niềm tin cao. Campuchia chỉ bị áp thuế khoảng 19% nhưng lại bị liệt vào diện giám sát đặc biệt. Lý do, có tới 40% hàng xuất sang Mỹ từ Campuchia bị nghi ngờ không rõ nguồn gốc, phần lớn là hàng Trung Quốc mượn đường để tránh thuế. Việt Nam lại khác. Từ năm 2023, Chính phủ đã ban hành hàng loạt nghị định và thông tư siết chặt quy định xuất xứ hàng hóa. Doanh nghiệp buộc phải minh bạch nguồn gốc, đảm bảo không để Trung Quốc lợi dụng tái xuất. Nhờ đó, hàng Việt Nam mang nhãn Made in Việt Nam được Mỹ tin tưởng và chấp nhận ở mức ưu tiên cao hơn. Chiến lược chịu đau để thắng. Việt Nam chọn cách chấp nhận thuế cao ở một số lĩnh vực để đổi lại ưu tiên chiến lược ở những ngành sống còn. Điều này giống như việc hy sinh một vài quân tốt để bảo vệ và phát triển các quân chủ lực trên bàn cờ. Nhờ chính sách này, các ngành công nghệ cao, từ điện tử, bán dẫn đến thiết bị y tế, đang hưởng lợi lớn. Mức thuế thấp giúp các doanh nghiệp FDI mạnh dạn mở rộng sản xuất. Chỉ riêng năm 2024, vốn FDI vào lĩnh vực linh kiện điện tử ở Việt Nam đã tăng hơn 30%, với các dự án hàng tỷ USD từ Emco, Apple, Samsung. Tác động địa chính trị. Việt Nam đang ở vị trí mà ít quốc gia đạt được. Không đối đầu trực diện với Trung Quốc. Hợp tác chiến lược sâu với Mỹ. Sở hữu mạng lưới FTA rộng khắp, từ EVFTA, CPTPP đến RCEP. Điều này biến Việt Nam thành một nút giao an toàn trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Mỹ vừa có được đối tác sản xuất đáng tin cậy,
vừa tránh được rủi ro chính trị, trong khi Việt Nam tận dụng được sức mạnh của cả hai phía để phát triển kinh tế. Triển vọng 2025 đến 2030. Nếu duy trì ổn định và minh bạch, Việt Nam hoàn toàn có thể vươn lên nhóm trung tâm sản xuất công nghệ hàng đầu châu Á. Dự báo cho thấy Mỹ và Việt Nam sẽ còn mở rộng hợp tác ở công nghệ bán dẫn thế hệ mới, năng lượng tái tạo và pin lưu trữ, hạ tầng dữ liệu, trí tuệ nhân tạo. Trong chiến lược China Cộng 1, Việt Nam đang nổi lên như lựa chọn số 1 nhờ vị trí địa lý, chi phí cạnh tranh, chính trị ổn định và khả năng đáp ứng sản xuất quy mô lớn. Câu chuyện thuế quan của Việt Nam và Mỹ không đơn thuần là con số. Đây là minh chứng cho một chiến lược ngoại giao, kinh tế linh hoạt, chấp nhận đau ở một số lĩnh vực để giành lợi thế quyết định ở lĩnh vực then chốt. Bị đánh thuế cao nhất ASEAN nhưng đồng thời được Mỹ giành cơ chế thương mại song phương đặc quyền, Việt Nam đã biến sức ép thành đòn bẩy, tận dụng vị thế để trở thành đối tác không thể thiếu trong tái cấu trúc chuỗi cung ứng toàn cầu. Trong bàn cờ thế kỷ 21, không phải quân mạnh nhất sẽ thắng, mà là quân biết đi những nước cờ khéo nhất. Và Việt Nam đang chứng minh rằng mình hoàn toàn có thể là một trong số đó.